chào các bạn. Ngày hôm nay chúng ta sẽ không ở sảnh nhà hàng nữa mà chúng ta sẽ đột nhập vào bếp để xem các vị trí ở trong bếp như thế nào nhé. Let's go. Và vị trí đầu tiên chúng ta sẽ đi qua đó là bếp trưởng điều hành, Executive Chef. Executive Chef. Vị trí tiếp theo chúng ta có là Head Chef. Head Chef. Bếp trưởng, Sous Chef. Sous Chef. Bếp phó. Từ tiếp theo chúng ta có là Butcher Chef. Butcher Chef. Đầu bếp phá lóc. Từ tiếp theo chúng ta có là Fish Chef. Fish Chef. Đầu bếp chuyên món cá. Pantry Chef. Pantry Chef. Đầu bếp chuyên món lạnh. Đầu bếp chuyên món bánh đó là Pastry Chef. Pastry Chef. Roast Chef. Roast Chef. Đầu bếp chuyên món quay. Đầu bếp chuyên các món sốt, Sauce Chef. Sauce Chef. Commis Chef. Commis Chef. Thực tập sinh. Và các bạn lưu ý nhé, ở đây từ S là âm. Dishwasher. Dishwasher. Nhân viên rửa chén. Và cuối cùng chúng ta có là Kitchen Porter. Kitchen Porter. Người phụ bếp. Rồi, chúng ta đã tìm hiểu qua một số vị trí ở trong bếp. Bây giờ cô đi ăn nha.